Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh Quang Jenny. Mình là Quang và hiện tại chúng ta đang ở ngày 13 tháng 4 và chúng ta sẽ có một cái video liên quan tới Bitcoin ha. Đầu tiên thì mình xin giới thiệu mình là Quang và hiện tại mình đang sinh sống tại Nhật Bản. Đó. Thì mình không phải là một chuyên gia hay là một cái nhà đầu tư chuyên nghiệp, không phải là một trader gì lão luyện. Mình chỉ là một người rất là bình thường giống như tất cả các bạn thôi. Mình làm cái video này chỉ những cái channel này chỉ để là mục đích chia sẻ. Mình không có một khóa học và hay là một cái gì có thể là bán cho các bạn được, hay mình không có một cái kèo gì đó để có thể là giúp các bạn đổi đời hay là giàu sang. Chúng ta sẽ làm thế nào đó để đi cùng với nhau để có được một cái chuyên mục đầu tư một cách bền vững, và những cái thông tin mình đưa ra nó chỉ là tham khảo để mọi người có thể là thêm một góc nhìn đó. Và hầu hết các thông tin mình đưa ra thì mình cố gắng làm thế nào để mọi người có một cái tầm nhìn thật là dài hạn về thị trường này, và để cho mọi người biết mọi người đang ở đâu, mọi người đang tiếp cận với một thị trường nó như thế nào, thay vì những cái tư duy mà mọi người hay là những cái thông tin mà mọi người thấy rằng nó không được chính thống lắm, nó không được phân tích một cách có cơ sở ở trên những cái diễn đàn hay là những cái comment của một cái mạng xã hội nào đó, Facebook hay là TikTok hay vân vân. Thì hầu hết là chúng ta đang tiếp cận sai với lại cái thị trường này. Bitcoin là những cái gì đó rất là nguy hiểm, rất là mơ hồ, không có tương lai, rồi không có bảo hộ, rồi vân vân. Đấy thì chúng ta sẽ có một cái cách tiếp cận khác ở trên cái channel này ha. Rồi ok, thì ngày hôm nay chúng ta sẽ có một số các cái thông tin về on-chain, đúng không? On-chain chúng ta sẽ điểm qua một chút. Sau đó chúng ta sẽ có nói về phân tích kỹ thuật Bitcoin, và cuối cùng mình sẽ nói chúng ta đang ở đâu trong cái giai đoạn cái hành trình mà Bitcoin nó được phổ biến ha. Rồi ok. Đầu tiên thì xem là on-chain nó có cái gì không. Hiện tại chúng ta vẫn đang nhìn thấy rằng cái lượng Bitcoin nó không có quá nhiều cái sự thay đổi trên cái sàn giao dịch. Đó, chúng ta nhìn thấy rằng là Bitcoin nó vẫn cứ đi ngang trong cái giai đoạn mà ở cái mức mà rất là thấp. Cái lượng Bitcoin trên các sàn giao dịch rất là thấp. Có một lượng rút ra cũng khá khá trong những ngày gần đây khiến cho Bitcoin nó tăng lên ha. Nhưng nó không phải là một cái lượng gì đó nó quá ồ ạt. Mọi người thì nhìn thấy rằng là từ cái năm 2021 từ cuối 2020 đi đến thời điểm hiện tại, chúng ta nhìn thấy rằng là cái lượng Bitcoin nó liên tục nó được nạp lên sàn với cái tốc độ giảm dần, với cái số lượng giảm dần, mặc cho là Bitcoin nó đã trải qua hai cái đợt tăng trưởng cũng khá là khủng khiếp ha, lên tới 64.000 và 69.000, đó là con số rất là khủng khiếp. Mọi người thấy rằng là 69 70.000 thì nó cũng gần đâu đó, nó đi lên 100.000 nó dễ hơn so với việc là đi xuống không, đúng không? Lên một cái mức 100.000 nó rất là dễ hơn so nhiều với cái việc là nó trở về không. Vậy là chúng ta đang thấy là thị trường mặc dù là lên những con số rất là cao, nhưng mà cái lượng Bitcoin vẫn không có nhiều người muốn nhả. Người ta không muốn nhả ra, người ta không muốn bán, người ta vẫn cứ thu mua, người ta thu gom, người ta cất vào ví, người ta làm cái gì đó ha. Thì đâu đó chúng ta vẫn nhìn thấy rằng là cái thị trường này nó đang làm cái trò hề gì đấy, mình không biết được. Giá thì cứ tụt, giá thì cứ lên rồi tụt, nhưng mà hàng thì lại không muốn nhả, không biết là làm cái gì ha, đúng không ạ? Rồi, thế thì cái lượng Ethereum thì cũng tương tự như vậy. Ethereum trong suốt cả năm thì nó giao dịch, nó nạp lên sàn rất là ít. Đây là cái lượng Ethereum ở trên sàn giao dịch từ tháng 8 2020 đến giờ. Mọi người nhìn thấy nó dốc khủng khiếp, đúng không ạ? Từ đầu đó tháng 8 thì nó khoảng 34 triệu đồng Ethereum. Đó. Thế bây giờ nó là khoảng 23 triệu. Đó. Thì nó giảm đi đến 10 triệu đồng, tức là giảm đi khoảng 30% cái lượng trữ lượng rồi. Đó. Chúng ta vẫn nhìn thấy những cái thông tin, những cái ví dụ như là cái funding rate thì nó bây giờ nó chuyển về cái mức là âm rồi, chuyển về mức âm, tức là nhiều người bắt đầu nghĩ rằng là thị trường sẽ tiếp tục đi xuống, nó không còn tăng nữa. Rồi cái lượng ví cá mập cá voi nó hoạt động nó cũng không còn nhiều nữa. Cái lượng có một cái rất là buồn cười, đó là cái lượng mà stablecoin trên sàn nó không còn tăng lên, tức là nó đang ở cái mức là giảm, thì cho thấy rằng là không quá nhiều người dám nhảy vào bắt đáy ở giai đoạn này. Thì đây là một cái giai đoạn mà rất có thể thị trường đã đủ điều kiện để đi lên rồi, tức là các nhà đầu tư nhỏ lẻ hay là không dám nhảy vào bắt đáy nữa. Chừng nào mà chúng ta vẫn còn dám vào nhảy bắt đáy ấy, thì thị trường nó vẫn còn phải rũ cho chúng ta chết, chúng ta sợ ha. Nó phải làm thế nào để chúng ta nhả hết hàng ra, thì đấy là cái mục đích của việc rũ bỏ thị trường.
Và có nhiều bạn nói rằng là sao nói rũ bỏ mãi vậy. Thực ra là mình đâu có nói về rũ bỏ mãi đâu. Đây là mình nói là đây là lần cuối, và mình đã chờ những cái lần rũ bỏ cuối, những cái giai đoạn như này ở đây. Mình chờ những cái giai đoạn rũ bỏ ở đây nhưng mà nó chưa xảy ra, nó vẫn lên lên này đấy. Từ cái lúc là 37.000 nó đi lên, và bây giờ chúng ta đang có một cái lần rũ bỏ thực sự. Đây là rũ bỏ thực sự ha. Và cái giai đoạn này ví dụ như nó đang ở khoảng 37-38.000 mà nó xuống 35.000 thì khả năng là sẽ không nhiều người sợ đâu. Nhưng mà khi nó lên đến 48.000 mà nó xuống 40.000 thôi là sẽ rất là 39.000 sẽ rất là nhiều người sợ. Đây cũng là một cái cách để rũ bỏ, đẩy giá lên và rồi đâm giá xuống ha. Chứ còn nó có đâm mã xuống mãi thì nó cũng nhìn nó cũng gọi là đuổi khách. Để mình tổng kết lại những cái gì mà chúng ta đang nhìn thấy ở trên cái on-chain của Bitcoin, thì chúng ta đang nhìn thấy một cái chu kỳ dài hạn cho cái việc là các nhà đầu tư, những cái người mà tạo lập ra cái thị trường này, họ đang cố gắng là có thể là gom được hàng từ tay cá nhân chuyển về tay của tổ chức ha, của họ. Cái thứ hai nữa, chốt lại là những cái dữ liệu mà chúng ta nhìn thấy, những dữ liệu mà chúng ta nhìn thấy từ on-chain chúng ta đưa ra kết luận đó là thị trường đã rất là sợ hãi, không có nhiều người dám bắt đáy là điều thứ nhất. Điều thứ hai là không còn nhiều người còn hàng để mà bán. Mặc dù là giá giảm như vậy nhưng mà cái lượng người mà bán ra nó không có nhiều, vì là chúng ta không thấy nhiều người nạp vào, mà chỉ là những cái ví cá mập nó nạp vào thôi. Nếu mà cá mập nó nạp vào để mà xả nó sẽ khác. Có nhiều bạn hỏi nó có phải xả không, thì không phải ha. Dựa vào on-chain chúng ta nhìn thấy không phải xả. Nếu mà xả thì chúng ta phải nhìn thấy rằng là cái lượng Bitcoin nó nạp lên rất là lớn. Và nếu mà nó chỉ xả cũng một xíu này thì cũng không sợ đâu, vì là nó xả ít như thế này thì chứng tỏ là bây giờ cứ cho nó xả đi, cho nó xả hàng đi. Đây là một cái đợt phân phối, thế thì nó chỉ phân phối một cái đoạn rất là ngắn thôi, một đoạn rất là ngắn, và nó sẽ sớm tìm cách để phân phối được nhiều hơn trong một cái giai đoạn gần đây ha. Cứ cho nó phân phối đi ha, thì nó cũng không phân phối được quá nhiều, phân phối ít như này phân phối làm cái gì ha. Ok, đấy là những cái mà chúng ta đã kết luận được sau khi mà chúng ta nhìn vào dữ liệu on-chain. Cái thứ ba, thôi chúng ta sẽ quay lại với biểu đồ phân tích của Bitcoin xem là nó như thế nào. Chúng ta có một cái trend mà mình cũng đã kể khá là lâu rồi, thì hôm nay mình vẽ lại cho nó gọn gàng. Mỗi lần hay kiểu vội vội vàng, vì thực ra là những cái trend này ấy, không quá nhiều ý nghĩa. Nó không phải là cái gì kháng cự hỗ trợ gì cực kỳ mạnh hay là quá là cứng nhắc để mà một cái thị trường nó phải đi theo, mà nó sẽ có một chút ý nghĩa. Lý do là quá nhiều thằng đang dùng, 1 tỷ thằng trader ở trên cái thế giới này, có 1 tỷ thằng biết mấy cái trend này ha. Và đây là cái rất là đơn giản, và những cái trò này là những cái mà mấy cái thằng quỹ, là mấy cái thằng mà mấy cái thằng gọi là cực kỳ lớn đấy, nó hay mang những cái báo cáo rồi những cái phân tích kỹ thuật của nó mang ra để lòe các nhà đầu tư của quỹ của nó, thì nó cứ đưa ra mấy cái trend rồi là các cái mô hình nó va vẩn ấy, nó rất là đơn giản cơ bản, nhưng mà nó chẳng có ý nghĩa gì cả, bởi vì là hoàn toàn nó có thể làm những cái dâu tụt xuống dưới như thế này, hay là nó phi lên, rất là đơn giản thôi, chả có vấn đề. Bây giờ nó break lên break xuống thì cũng chả làm sao biết được, nó đi tiếp theo cái mô hình này thì cũng chẳng biết được. Nói chung là nó đang đi như thế này thì chúng ta biết là nó đi như thế thôi, chứ còn nó sẽ đi như thế nào nữa chúng ta không biết, quan tâm không biết được. Rồi thì chúng ta nhìn thấy rằng là chúng ta đang vừa có một cái đợt xả hàng rất là mạnh vào ngày 11, tức là 2 ngày trước, gọi là rất là mạnh. Thì chúng ta nhìn thấy rằng nến thì phun lực ha, cũng có rất là nhiều những cái có một lượng volume cũng khá là ổn, biên độ giao dịch thì cũng khá là khủng khiếp, đủ mang tính sợ hãi. Đâu đó là chênh lệch nhau khoảng cao nhất là 42.400, thấp nhất là 39.200, là khoảng bao nhiêu nhỉ? 3.200 đô. Chênh lệch một cái mức như thế thì cũng gọi là tạm. Thế thì đấy là cái mà chúng ta nhìn thấy vào cái ngày 11. Thì chúng ta mới nhìn qua về đến ngày thôi nhé. Rồi xong đến ngày 12 chúng ta lại có một cái sự bất thường. Đó là một cái biên độ giao dịch rất là thấp. Nó chỉ chênh lệch nhau đâu đó khoảng cao nhất và thấp nhất nó chỉ khoảng là 1.000 đô. Đến 1.000 đô nhỉ? Hơn 1.000 đô một chút. Trong khi vừa rồi chúng ta có 3.000 đô. Với cùng một cái lượng người mua bán, bởi vì volume giao dịch chúng ta nhìn thấy bằng nhau. Nhưng mà biên độ giao dịch của cái ngày hôm sau thì nó rất là thấp.
thì thể hiện một cái điều là ở cái mức 39 và 40.000 này là cái mức mà phù hợp để cho bọn tạo lập thị trường nó gom hàng vào. Đó. Có nhiều người khi mà nhìn thấy giá bật lên trên 40.000 thì sẽ mang cái hàng của mình đi bán. Và đấy là cái lúc mà bọn tạo lập thị trường nó sẽ mua lại. Và ở những cái mức giá là từ 39 đến 40.000 là cái mức mà nó mua. Nó không cảm thấy cái mức này gọi là quá cao và nó cũng không muốn là cái mức này được tăng lên. Tức là nếu nó mua một cách vội vã thì giá nó sẽ đẩy lên. Lẽ ra là nó sẽ có, nếu mà đây là một cái cây mua, chúng ta hình dung này, nếu đây là một cây mua thì với cùng một cái volume giao dịch như vậy lẽ ra nó phải bật ngược lại, nó quay về 42.000, nhưng không. Đó. Tức là nó không muốn mua ở cái mức giá cao mà nó chỉ muốn mua mức này thôi. Thứ hai nữa là nếu đây là một cái cây giảm, tức là đây là một cái toàn là người bán đó, thì lẽ ra nó phải tạo ra một cái volume nó phải đi xuống đâu đó khoảng 37.000, đúng không ạ? Nhưng mà nó chỉ loanh quanh ở 39.000 thôi. Thì đây thể hiện rằng là có một cái lực lượng, một cái đội nào đó nó mua ở dưới này. Có bán bao nhiêu ra đi nữa thì nó cũng mua hết. Và nó không muốn tăng lên mà nó cũng không muốn giảm đi. Tức là cái khu 40.000, 39, 40.000 này sẽ là cái khu vực mà nó cho rằng ta sẽ tạo cái khu vực đáy ở đây. Đó. Một cái khu vực đáy tạm thời ở đây. Để mà từ đây tao chuẩn bị lên. Ha. Thì đấy là cái mà mình nhìn thấy từ hai cái cây nến ngày vừa qua. Rồi, và đi sâu hơn nữa vào trong những cái cây nến 4 giờ. Và sẽ nhìn thấy một cái điều rất là thú vị ở đây là trong cái ngày mà chúng ta có cái ngày 11 ấy, mặc dù là 4 cây nến này đều có những cái volume giao dịch nó bằng nhau, thế nhưng mà cái biên độ giao dịch của nó lại có cái sự chênh lệch, để thể hiện rằng là càng xuống dưới khu thấp này thì càng có nhiều cái lực lượng bắt đáy ở dưới, ha, càng nhiều lực lượng bắt đáy ở dưới. Và mặc dù nó chưa nhìn thấy bất kỳ một cái dấu hiệu nào của việc là nó sẽ tăng, chưa nhìn thấy, volume tăng rất là yếu ớt và không hề đẩy được cái biên độ giao dịch lên. Volume thì có, volume tăng thì có, nhưng giá không hề tăng trưởng nhiều. Đấy thì mình đang nhìn thấy ở cái khu vực này là cái khu vực mà nó tranh chấp ha. Rất có thể là nó sẽ có một cái dâu xuống nữa. Nếu mà có dâu nữa thì tốt, dâu thì nó sẽ lên nhanh hơn. Mà nó không có thì cũng không sao. Lẽ ra là nó sẽ phải có, mà mình nghĩ rằng là mình nghĩ thôi, mình chẳng có cái căn cứ gì cả, bởi vì là đấy là cái suy nghĩ của bọn tạo lập, nó làm gì mình làm sao biết. Bây giờ ấy, mình sẽ dự đoán là nó sẽ có rơi vào khoảng 37 đến 38.000, một cái dâu rất là nhanh, sau đó bật lên, thôi. Và nếu như là mình không nhầm thì cái thời điểm hiện tại là cái thời điểm mà đã phù hợp để có thể tạo ra một cái đợt uptrend mới rồi, phù hợp rồi, vì là chúng ta cũng đã ở giữa cái tháng 4, thì từ bây giờ cho đến khoảng tháng 5 tháng 5 và giữa tháng 5 thì chúng ta sẽ cần phải có một cái đợt tăng trưởng, vì là hầu hết là cái thị trường tài chính này nó sẽ tăng rất là mạnh vào khu vực là tháng 4 và tháng 5. Đó. Tháng 4 và tháng 5 và đâu đó khoảng không biết là có lên được đến tháng 6 không, nhưng mà chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là nó sẽ có những cái đợt tăng trưởng khá mạnh, và thường là vào tháng 5. Thị trường tài chính nào cũng vậy thôi mà. Thì đấy là cái thời điểm ha, chúng ta nhìn thấy thời điểm, và cái khu vực này có vẻ như nó cũng đã sideways khá là lâu rồi. Chúng ta nhìn xem nó sideways bao lâu rồi. Thời điểm này chúng ta đang có 96 ngày, nữa hơn 3 tháng rồi. Trong thời điểm trước chúng ta có bao nhiêu ngày? 63 ngày thôi, không quá nhiều như lần này ha. Lần này chúng ta lên đến 3 tháng rồi, trước tí chỉ có 2 tháng thôi. Khá là khủng đấy. Rồi, vậy thì tổng kết lại, chúng ta đang có một cái quan điểm là Bitcoin rất có thể sẽ tạo ra một cái dâu nữa, một cái dâu đó vài nghìn đô để nó lao xuống và tìm cái động lực để đẩy lên. Động lực ở đẩy lên là khi mà cái lượng người mà nằm cầm đô bên ngoài ấy, nó nôn nóng và nó nhảy vào, nó nhìn thấy cơ hội và nó nhảy vào. Đó. Thì chúng ta sẽ thấy rằng nó bật lên ha. Nó bật lên thì chúng ta sẽ chờ đợi xem là cái đợt tăng trưởng đấy nó như thế nào. Những cái đợt tăng trưởng mà khi mà nó kết thúc những cái khu vực mà sideways như này ấy, thì nó sẽ không rõ ràng để chúng ta biết được là nó có lên thẳng hay không, mà nó cần phải, để mà biết được thì chúng ta cần phải xem nó phá qua những cái khu vực mà những cái trend line này như thế nào. Nếu nó phá qua những cái trend line ở khu vực 50, 52 với một cái volume mạnh ấy, một volume lớn, điều chỉnh không quá nhiều, thì chúng ta sẽ nhìn thấy một cái đợt uptrend mới. Nhưng mà nếu mà chúng ta nhìn thấy rằng nó eo ợt thì nó sẽ giống như những cái đợt điều chỉnh như này, nó sẽ lại đi tiếp những cái đợt xoay ngang như này ha. Thực ra là cái thị trường tài chính này nó cần phải tạo ra những cái khu vực đi sideways như này, mục đích là
để tìm thời điểm nào để cho dòng tiền mới ở đâu đó nó phát sinh. Đúng không ạ? Nó phải có một cái dòng tiền mới để nó đổ vào thị trường thì nó sẽ tìm cái thời điểm. Nếu mà nó vào sai cái thời điểm thì cũng không làm được. Nó gọi là thiên thời địa lợi ha. Nhân hòa. Bây giờ người đang tính nhưng mà nó phải chờ xem là những cái tính toán ngoài nữa, những cái ví dụ như là cái thiên thời nó như thế nào đấy, thì để xem là thị trường nó có lên được không. Thì đấy là chúng ta nhìn về cái Bitcoin ha. Một lát chúng ta sẽ quay lại với các đồng altcoin, một số các đồng altcoin nó có thông tin. Bây giờ chúng ta sẽ đến một cái biểu đồ. Cái biểu đồ này nó được mô tả chung cho một cái quy luật của bất kỳ một cái công nghệ nào đó muốn được áp dụng ở trong thực tế. Một cái công nghệ nó sẽ phụ thuộc vào công nghệ, có thể là Uber, có thể là Amazon, có thể là những cái như là hãng xe điện Tesla, vân, những cái công nghệ về năng lượng mặt trời, năng lượng sinh học, công nghệ sinh học, vân vân, những cái mà nó mới, nó lạ, hay là gì nhỉ, AI đúng không ạ, hay là những cái blockchain vân vân, nó sẽ đi theo một cái quy luật như thế này. Bình thường nó sẽ đi theo một quy luật như thế này. Đầu tiên khi mà người ta biết đến Uber thì người ta cũng không có đi đâu. Người ta đâu có đi đâu, bởi vì là làm gì, cái này lạ thế, cái này lạ vậy, chắc là sẽ chẳng ai đi đâu. Taxi đang bình thường tự nhiên để ra một cái thằng chẳng phải taxi mà cũng chẳng chuyên nghiệp gì đó, đúng không ạ? Rồi là ai thích đăng ký cũng được, xe thì chẳng có màu mè gì, không có biển báo, không có gì hết đó, thì trả tiền thì lại trả tiền trên app vân vân, đúng không ạ? Thế thì người ta cũng không có dùng, lúc đầu cũng không có nhiều người dùng, Uber không có nhiều người dùng, nó chỉ là startup và mất rất là nhiều thời gian để nó có thể phát triển, để đến thời điểm hiện tại là có rất là nhiều người dùng. Hầu hết chúng ta ai cũng đã từng một lần nhảy lên Uber hay là Grab hay những cái ứng dụng mà công nghệ kiểu như vậy đó. Rồi là chúng ta cũng đã sử dụng những cái ví dụ như là đặt hàng online để mua đồ ăn vân vân. Đầu tiên thì cũng không có biết, không có tin, đúng không? Thì khi mà chúng ta đã biết đến những cái ứng dụng đó rồi ấy, thực tế là ở Việt Nam thì chúng ta sẽ có cơ hội để tiếp xúc với những ứng dụng đó khi mà nó ở cái khu vực này, nó là cái khu vực mà lỗi thời, hoặc là những người mà chấp nhận muộn. Để mình nói ra thì cái biểu đồ này nó sẽ bắt đầu từ bên tay trái và sang đến bên tay phải, từ màu vàng, màu đỏ, màu xanh, lá xanh da trời, và màu gọi là màu gì nhỉ, đen đen đi ha. Rồi đấy thì chúng ta nhìn thấy màu vàng là cái khu vực mà những người là gì nhỉ, innovator, là những người kiểu như là có tầm nhìn đấy, người ta có tầm nhìn ha. Rồi là người ta sử dụng khi mà cái ứng dụng đó nó mới ra chẳng hạn, giống như là nếu mà nói về Bitcoin thì nó sẽ là những cái người giống như là kiểu CZ này, ông ta bán nhà đi, ông ta mua Bitcoin vào những cái thời điểm mà 2011, 2012, 13 gì đấy, mình không nhớ lắm, nhớ rõ lắm. 2011 bán nhà đi luôn, mua luôn, bán tất cả mọi thứ tài sản đi mua Bitcoin luôn. Đã có dám 2011 không? Bây giờ mọi người vẫn còn sợ Bitcoin nó bị chính phủ cấm, rồi nó về không, rồi về 10.000 đấy, bao nhiêu đấy, về không vân vân. Những người thất bại người ta vẫn đang nghĩ là Bitcoin nó có thể về như vậy, hay là cái gì, nó là thuốc độc hay là thuốc chuột hay là cái quái quỷ gì đấy. Thì những cái thằng mà có tầm nhìn nó đã mua ở thời điểm này rồi đó, những cái thằng nó có tầm nhìn rồi là Magicport, đúng không? Ông chủ Magicport là cái gì quên mất rồi đó. Ông ta bán nhà, vay tiền họ hàng, tất cả mọi người để mua Bitcoin, dã man như vậy mà. Những người đấy không phải là những người ngu nha, toàn là bọn đầu rất là to và nó rất là hiểu về công nghệ, hay là nó có tầm nhìn, nó rất là giỏi. Nó không phải là kiểu chúng ta là một cái thằng đất và cho đi mua xổ số đâu, không phải đâu, nó không phải tầm như vậy. Rồi cái màu đỏ này, khu vực màu đỏ này khoảng chiếm khoảng 13% là những người chấp nhận sớm. Thế là những cái người mà đến 2017, 2018, 2019 và có thể là thời điểm này 2022, trước khi ở 2022 đến thời điểm này nhé, là những người chấp nhận sớm, nó chỉ rơi vào khoảng 13% dân số thôi. 13,5% dân số, mọi người biết rồi đấy. Chứng khoán có rất là nhiều người biết, bất động sản có rất là nhiều người biết, những người xung quanh ta ai cũng biết bất động sản hết, ai cũng biết về chứng khoán hết, nhưng mà để mà biết về thị trường crypto này thì rất là ít. Lớp học của bạn có bao nhiêu người biết, bạn bè trong nhóm hội đồng hương rồi là các thứ của bạn bao nhiêu người biết về crypto. Biết là một chuyện, hay là chấp nhận nó là một chuyện khác, đúng không ạ? Bao nhiêu người đang sở hữu, rất là ít. 13%, 13% có thể là còn là cái con số mà lớn rồi đấy. Rồi thì đây là những cái người mà rất là nhỏ thôi. Trước từ khi mà những người mà có cái tầm nhìn đến những người chấp nhận sớm, nó rơi vào khoảng 16%.
16% nó là một cái tỷ lệ mà của những người mà sẽ trở nên giàu có trong cái xã hội. Bởi vì là 80% của cải ở trong xã hội sẽ tập trung vào trong 20% những người giàu có. Thì mọi người, nếu mà mọi người đang là những người mà chấp nhận cái thị trường này với một cái đủ cái độ kiến thức để hiểu, thì mọi người đang nằm ở trong top 20%, những người sẽ trở nên giàu có ở trong tương lai. Sở hữu 80% tài sản của những cái người khác. Rồi, tiếp theo là chúng ta đến một cái khu vực mà những người chấp nhận sớm, early majority đấy. Thì nếu mà có thể nói thì giống như là, nếu mà nói về Uber chẳng hạn, thì nó có thể là ở những người ở Mỹ sử dụng Uber. Khi mà ở Mỹ sử dụng rồi, bắt đầu là nó sẽ đến những người chấp nhận muộn. Những cái người mà biết đến muộn thì là nó sẽ giống như kiểu Uber lúc đấy nó sẽ mang sang Việt Nam, nó mang sang Lào, sang Nhật, sang Hàn đấy, bắt đầu nó phát triển mạnh, thì đó là những người chấp nhận muộn. Và đến bây giờ là những cái người mà bắt buộc phải sử dụng rồi. Ví dụ như là taxi nó tăng giá quá là nhanh, hay nó tuyệt chủng, hay là cái gì đấy, hay là người ta thấy tất cả bạn bè của mình sử dụng rồi, bắt đầu người ta mới sử dụng, thì nó là những người mà lạc hậu cổ hủ. Nó là những người mà cuối cùng này. Thì chúng ta sẽ không bàn về cái khu vực này. Khu vực này không có gì phải bàn khi mà một cái ứng dụng gì đấy, một cái công nghệ gì đấy, ví dụ như Amazon ở bên nước ngoài, ở bên Nhật ai người ta cũng biết, ai dùng, hay Mỹ người ta dùng quá là nhiều. Đó. Thì lúc đấy thì nó chẳng còn ý nghĩa gì, nó có đầu tư hay là làm cái gì thì cũng kệ. Không có những cái người này thì cái thị trường này nó vẫn phát triển được, bởi vì nó có 16% rồi. Đúng không ạ? Rồi, thế những cái người mà chấp nhận muộn này ấy, là khi gì? Khi mà thôi chúng ta không có nói đến cái, chúng ta bắt đầu lại từ đây đi. Bắt đầu từ cái khu vực mà chấp nhận sớm này, là những người mà giống như chúng ta đang chấp nhận Bitcoin. Nó chẳng có một cái luật lệ gì, không, nước Mỹ người ta chưa công nhận, người ta vẫn không biết quản lý cái đằng Bitcoin này như thế nào. Nước Nga nó biết một tí, rồi thằng Trung Quốc nó cấm một tí, rồi nghe trên mạng thì vẫn thấy rằng là Bitcoin nó rất nguy hiểm, nó rất là gì đấy risk, đúng không ạ? Thì chúng ta thấy rằng là nó quá nguy hiểm, nó quá là nhiều cái rủi ro, nhiều người mất hàng tỷ đồng vì cái này rồi, nhiều người mất hàng tỷ đồng vì Bitcoin, rồi là tiền ảo, ta quy chung nó như vậy. Mà nếu mà đi sâu vào từng câu chuyện thì có thể thấy rằng những cái câu chuyện mất hàng tỷ đồng như thế, nó thực sự là những câu chuyện rất là nhảm xít. Nhưng mà những cái người mà bị mất để mang những câu chuyện nhảm xít của mình đồng hóa với crypto và mang lên trên mạng để than vãn. Rồi đến cái thời điểm này là những người mà số đông người ta chấp nhận ấy, thì là như thế nào? Số đông mà chấp nhận này ấy, là khi mà luật pháp nó đã rõ ràng, và lúc này là cái lúc mà thị trường nó phát triển mạnh nhất. Mọi người nhìn thấy là nó cũng sẽ tương ứng với cái đường cong logarit này ha, nó sẽ tương ứng với cái đường cong này, và lúc này là cái lúc đỉnh. Khi mà quá nhiều người chấp nhận rồi thì nó sẽ lên đỉnh, và nó cũng sẽ thoái trào dần khi mà không còn nhiều người, sẽ còn khi mà những cái người cuối cùng chấp nhận ha. Thì chúng ta nói về cái khu vực màu xanh lá này, là khi mà nước Mỹ họ đưa ra những cái bộ luật cụ thể về việc là một người tham gia crypto thì phải đóng thuế bao nhiêu %, ông phải đóng thuế lúc nào, ông phải tham gia vào những cái sàn nào, khi mà những cái đồng coin mà đưa ra thì phải tuân thủ những tiêu chuẩn điều kiện nào, những đồng coin nào hiện tại chưa đủ những cái điều kiện tiêu chuẩn đấy thì sẽ bị loại bỏ như thế nào, bị phạt như làm sao, hay là phải thay đổi thế nào. Đó, thì khi mà nó có tất cả những cái cơ chế đấy rồi, hay là một cái ngân hàng muốn phát triển một cái game gì đấy, một cái ứng dụng gì đấy, một cái phương pháp đầu tư gì đấy đối cho với khách hàng của mình về crypto, thì phải làm những cái gì, phải xin giấy phép của bên cơ quan nào, thì lúc đó lại thằng Mỹ nó sẽ dẫn dắt thế giới đi vào cái việc là chấp nhận, những người chấp nhận sớm cái thị trường crypto này. Đó, bởi vì là cái hệ thống tài chính hiện tại ở trên thế giới này, nước Mỹ nó vẫn đang dẫn dắt. Trung Quốc cho dù là có mạnh đến đâu đi nữa, nhưng mà Trung Quốc nó cũng giống như là cách Việt Nam chúng ta phát triển, nó là đi tắt đón đầu, nó không có tạo ra một cái công nghệ gì đột phá, hay nó không có nghiên cứu ra, mà nó chỉ đi theo và nó phát triển cái đấy rẻ hơn thôi, đúng không ạ? Xe điện nó cũng có xe điện rẻ hơn, nó bắt chước Tesla, iPhone, điện thoại nó bắt chước Apple, rồi Samsung cũng kiểu vậy thôi. Đấy, thì hiện tại là thằng Mỹ là cái thằng mà nó rất là giỏi, có hàng trăm năm nó nghiên cứu lịch sử rồi, nó phát triển rồi, và bây giờ là nó đưa ra cái tiêu chuẩn cho thế giới. Đó, thì khi mà Mỹ nó dẫn dắt cái thị trường, cái thế giới này chấp nhận và có một cái điều luật nó cụ thể về crypto ha, thì bắt đầu là chúng ta nhìn thấy rằng là rất nhiều các
tổ chức, các cái nhóm, các cái tập đoàn, các cái thể chế về tài chính nó nhảy vào, nó sâu xé, nó chia nhau cái miếng bánh crypto này. Và lúc đấy là người dùng rồi những cái người mà trước đây sợ hãi về cái việc là cái thị trường này nó có chết hay không, nó có về số 0 hay không, nó có biến mất hay không, thì lúc đó là người ta sẽ nhảy vào. Và nó cũng sẽ có cái sự thay đổi rất là mạnh mẽ ở trong cái thị trường này. Chính bản thân cái thị trường này nó phải củng cố được cái sự chắc chắn của nó. Những cái đồng coin rác rưởi, những cái loại vớ vẩn, những cái CEO mà CIO mà ICO mà nó lung ta lung tung, nó chỉ viết trên giấy và nó không có tạo ra những cái sản phẩm cụ thể, nó không tạo giá trị, nó không có nền tảng vững chắc, nó không có những cái vị CEO mà ổn, thì bắt đầu là nó sẽ bị rụng. 90% nó sẽ bị rụng. Đó, những cái đồng coin mà rác rưởi, những cái đồng coin mà chỉ cần là copy paste, tạo ra chỉnh sửa một tí cái dòng code của một cái đồng coin nào đó xong rồi nhân bản ra thì sẽ bị rụng. Chúng ta đang có hàng mười mấy nghìn những cái đồng coin như vậy trên cái thị trường này. Thì những cái đồng coin như vậy nó có thể một lúc nào đó nó sẽ rụng và chúng ta sẽ không bao giờ nhìn thấy nó nữa. Nếu mà các bạn vẫn đang đầu tư vào những đồng coin mà vô danh tiểu tốt, mà chẳng có một cái cơ sở gì để nó phát triển trong tương lai, rất có thể là một ngày nào đó nó sẽ biến mất. Những cái sàn muốn được bán hàng, muốn được tiếp cận người dùng ở Mỹ thì sẽ phải làm thế nào để thanh lọc những cái đồng coin đấy, và nó sẽ delist. Thằng Binance nó sẽ delist, đúng không ạ? Chỉ có Binance thôi, tại vì là Coinbase nó toàn những cái đồng coin ổn thôi. Thằng Coinbase nó không bao giờ nó list những cái đồng coin mà vớ vẩn ha. Nó phải có backer ổn nó mới list, đúng không ạ? Rồi thì đấy là những cái mà cái thị trường này nó sẽ thay đổi trong vòng vài tháng đến một năm nữa. Và cái lúc đó thì rất có thể là chúng ta sẽ thấy rằng cái thị trường này ai cũng vào, nhà đầu tư, người đầu tư tiền đâu thì mình đã nói với mọi người rất là nhiều rồi, dòng tiền nó sẽ luân chuyển. Tiền nó rất là nhiều trong dân, nó rất là nhiều trong những cái nhà đầu tư nhỏ lẻ, nhiều ở trong các tổ chức tài chính. Nó có muốn nhảy vào hay không thôi, chứ còn không thiếu tiền. Ở trên cái vũ trụ này, ở cái ngân hàng này, nó không có thiếu tiền để cho chúng ta đầu tư, hay là cho bất kỳ một cái thị trường nào, cho bất kỳ ai. Chỉ có cái là chúng ta có tìm đúng cái chỗ mà để nó chảy vào không hay thôi. Thì những cái mảng như là chứng khoán rồi là bất động sản nó sẽ bị thu tiền. Nó chắc chắn là bị thu tiền khi mà thằng Fed nó in ra quá nhiều rồi, bây giờ nó phải thu lại thôi. Không thể nào mà để cho nó loãng như vậy để mà nó lạm phát lên cao nhất trong vòng 40 năm như bây giờ được. Vì vậy là chúng ta phải nhìn thấy là nó sẽ thu tiền, và nó thu của thằng của thằng bất động sản, đúng không ạ? Nó đánh thuế rồi nó tăng lãi suất rồi nó làm đủ thứ để nó thu tiền bất động sản. Thế thì những cái thằng mà nó rút tiền ra khỏi bất động sản rồi nó cho vào đâu? Nó mà nó cất được két à? Quên đi. Đấy. Rồi hai thằng đầu tư chứng khoán, nó lời rồi nó làm gì? Lời rồi nó làm gì? Nó lại đầu tư tiếp chứng khoán à? No, nó phải chờ chứng khoán tụt xuống thảm hại nó mới mua. Thế thì có một cái thị trường gì để đầu tư ngắn hạn, lợi nhuận cao, và bây giờ lại còn gì nhỉ? Được pháp luật công nhận, xã hội thế giới công nhận là cái gì? Crypto thôi, chả còn gì cả. Và nó lúc đó là cái lúc mà nó lên. Đó. Thì chúng ta nhìn thấy cái mình vừa mới nói với mọi người cả về cái tổng quan của thị trường. Chúng ta đang đứng ở đâu ở trong cái dòng chảy crypto, cái thị trường crypto, chúng ta đang đứng ở đâu ở trong cái vòng đời của cái crypto này. Chúng ta đã đứng ở một cái vị trí mà rất là sớm, mà rất là ưu thế. Chúng ta đứng ở cái chỗ giữa này, rất jam này. Và chúng ta đứng ở đây, chúng ta đang chờ một cái đợt tăng trưởng bùng nổ. Đó. Chúng ta đang vượt qua được rất là nhiều những cái khu vực trước đây rồi. Cái innovator thì chúng ta không tham gia kịp, chúng ta đã tham gia vào cái khu vực early adopter rồi, những cái người mà chấp nhận sớm. Đó. Thế thì những người chấp nhận sớm này chúng ta sẽ đã vượt qua rồi, bởi vì là Bitcoin nó chứng minh được rồi. Bây giờ vốn hóa của cả thị trường crypto nó 2.000 tỷ, Bitcoin nó gần 1.000 tỷ. Đó. Một cái loại một tài sản mà hơn 1.000 tỷ nó không phải là cái gì mà có thể một sớm một chiều tạo được. Và nó cũng đã trải qua đến 10 mấy năm rồi, từ 2007 đúng không? 2007-08 đến bây giờ là bao nhiêu? 14 năm rồi. 14 năm để nó phát triển đến thời điểm hiện tại thì không dễ gì để mà nó có thể tồn tại đến đây bây giờ. Thì sắp tới sẽ là cái thời điểm mà chúng ta sẽ nhìn thấy nó tăng trưởng rất là mạnh, và nó sẽ có những cái khung pháp lý nhất định. Việt Nam chúng ta sẽ có những khung pháp lý, chúng ta sẽ bị giảm cái tiền lãi của mình, nhưng chúng ta sẽ được bảo vệ. Bảo vệ bằng cách nào? Giống như là chứng khoán chẳng hạn thì chúng ta sẽ được bảo vệ. Ví dụ cái sàn đấy nó sập thì nhà nước nó sẽ có những cái bảo vệ, nếu mà những cái sàn đấy nó có bảo hiểm ha. Thì crypto sau này cũng vậy. Hay là chúng ta sẽ không phải đầu tư vào những cái đồng coin rác, chúng ta sẽ khó có thể là đầu tư vào những cái đồng coin của anh virus, đúng không ạ?
Bởi vì những cái đồng coin như thế thì xã hội nó sẽ không chấp nhận, anh sẽ không bán được ở đâu cả, chỉ bán ở những cái gọi là rất là chợ rời thôi, kiểu thế. Rồi, thế thì đấy là cái tầm nhìn của mình muốn truyền tải lại đối với tất cả các bạn. Chúng ta là những người rất là chậm rồi, osoi rồi. Đấy, đúng không ạ? Tiếng Nhật nó gọi là osoi, quá chậm rồi, vì là chúng ta lẽ ra phải ở cái khu vực innovator này. Chúng ta là những người con của đất nước nghèo khó, chúng ta phải có cái đầu óc sáng láng, chúng ta phải nhìn nó rất là sớm, đúng không ạ? Cơ hội trong cuộc đời không mấy khi mà chúng ta có những cái cơ hội như thế này đâu. Chúng ta đã bỏ lỡ về bất động sản, chúng ta đã bỏ lỡ chứng khoán rồi, chúng ta bỏ lỡ chứng khoán vì là sao? Chứng khoán lẽ ra chúng ta phải đầu tư vào 10 năm trước, bất động sản phải đầu tư vào 10 năm trước. Nhưng mà chúng ta đâu có tiền ở thời điểm đấy, hay chúng ta chưa sinh ra, chưa đủ 18 tuổi ở thời điểm đấy. Thì bây giờ chúng ta phải chấp nhận là chúng ta ở cái thời điểm này chúng ta phải đầu tư vào crypto. Rồi. Ok, chúng ta sẽ đi đến một số các đồng coin khác ha. Ồ, cái video này hơi dài đấy nhỉ. Sorry mọi người nhé, nếu mọi người thích thì nghe, không thích thì thôi. Rồi, chúng ta đang có Ether xem nào. Ether có một cái đà tăng nó ổn hơn so với Bit rất là nhiều, mọi người nhìn thấy không? Chúng ta nhìn thấy rằng là cứ cho là chúng ta vẽ cái này đi. Đấy. Thì nó lại vừa là một cái tam giác, vừa là cái độ dốc nó rất là cao, nó sẽ tăng lên mạnh hơn so với Bit rất là nhiều. Đó. Chúng ta có NIA gần như là không có giảm, gần như là không giảm. Nếu mà so với cái đỉnh mà nhoi lên tí thì không nói, nhưng mà có khung 18 đô ấy, khu vực mà đóng đến ngày ở khung trả đến tầm đấy nữa cơ. Đây, khung vực 17,5 đô bây giờ tụt qua một tí. Bao nhiêu người bán được ở khu vực 19 đô? 19,7 đô ai bán được? Hiếm lắm đúng không? Rồi, chúng ta đang tụt bao nhiêu phần trăm? Tụt có 6% à? Chúng ta nhìn thấy rằng là cái lực bán nó rất là yếu, cái lực bán một cây nến cực kỳ dài vào ngày mùng 10 tháng 4, nhưng mà volume có xíu à, làm gì còn thằng nào giữ đâu, ít thằng giữ lắm, và chúng nó đang gom rất là nhiều. Khu vực này là khu vực mà nhiều thằng nó xả này, chết rồi, thị trường sập rồi, bắt đầu là xả. Nhưng mà mọi người nhìn thấy rằng là biên độ giao dịch không có nhiều, đóng nến và mở nến rất là gần nhau, nhưng mà volume dịch cực kỳ lớn. Là sao? Nhiều thằng xả nhưng mà bán bao nhiêu có thằng mua bấy nhiêu. Khu 16 đô này là khu vực mà mọi người vẫn có thể có lời khoảng đâu đó khoảng 20%, rất là nhanh, bởi vì là nó phải vượt qua 20 đô rất là sớm rồi, vượt qua 20 đô rất là sớm, không còn nhiều thằng giữ đâu mà. Và cái tầm nhìn của mình để mọi người có thể là yên tâm ha, nó sẽ ít nhất là phải 30 đô, và chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là nó vượt qua 20 đô, sau đó chúng ta sẽ ngồi tính xem là nó lên được khoảng bao nhiêu. Giờ thì chưa biết được vì nó đã qua được khu đỉnh cũ đâu, đúng không? Rồi, chúng ta sẽ còn một số các cái đồng nữa. Cái đồng là Shiba Inu nó có tin là nó lít vào cái sàn gì nhỉ? Robinhood à? Hôm qua nó tăng khủng khiếp luôn, đúng không? Đây, xem nó tăng bao nhiêu phần trăm trong ngày hôm qua. Úi rồi 37%, đấy, ai bán được thì ngon. Đóng nến cũng khoảng 24%, 25%. Đó, điều chỉnh có xíu thôi. Bây giờ làm gì còn nhiều thằng giữ đâu, đúng không? Bây giờ nhảy vào mua đi, chuẩn bị lên rồi. Shiba Inu là lên nhanh thôi. Dogecoin thì sao nào? Ôi rồi, Dogecoin thì chả nhìn thấy gì, không thấy gì, bình thường. Elon Musk không biết là xin con này thế nào, chứ còn bây giờ cũng chưa nhìn thấy gì. Rồi, chúng ta xem có cái đồng gì nào. C98 hay có cái gì CEO lên nói cái gì mình không để ý lắm. Ok. Có đồng gì hay không? Cú sám mà không thấy gì này. Đang cái đồng hot gì? GMT không sao? Ôi cái đồng này chuẩn bị bay lên tiếp rồi. Những con này nó sẽ phải làm nào để kéo thêm nhiều người vào ha, list thị trường. Kiểm tra một số các cái thông tin là Bitcoin bên Nga là sao? Tụt ghê thế. Bitcoin tụt rồi, Bitcoin Nga tụt rồi. Mấy anh em nào đu đỉnh Bitcoin bên Nga tầm 5 triệu rúp à? 5 triệu rúp thì đúng là khóc. Bây giờ tụt bao nhiêu phần trăm? 34% bình thường, không sao. Lại lên lại thôi. Mình không nhìn thấy một con gì mà nó đang lên quá là mạnh cả. Thôi được rồi, thế chúng ta sẽ dừng video đây thôi ha. Ok, cái video này thì khá là dài và hy vọng rằng là mình đưa lại cho mọi người một số những cái thông tin mà thú vị, và để mọi người định vị được xem là bản thân mình đang ở đâu trong một cái cơ hội lớn của cuộc đời. Cuộc đời đâu đó nó khoảng một người bình thường khoảng 6-70 năm thì có khoảng là 40 năm, 50 năm để chúng ta làm kinh doanh. Nếu mà làm nhiều quá thì cũng mệt, đúng không ạ? Ai mà chẳng muốn đến tầm khoảng 40 tuổi là bắt đầu là nằm bên bãi biển hay là cạnh một cái bể bơi, rồi chúng ta
đọc một cuốn sách hay lim dim nằm ngủ phơi nắng, ai cũng thích như vậy hết à. Mình rất là thích như vậy. Mình rất là mong muốn cuộc đời của mình nó sẽ đến tầm 40 tuổi là bắt đầu mình nghỉ ngơi rồi, không phải bon chen gì. Thế nhưng mà khi mà nhìn thấy cơ hội thì nhiều người lại bỏ qua, hay là nhìn thấy cơ hội trong dài hạn trong cả cuộc đời nhưng mà nghĩ rằng nó là cơ hội chỉ trong vài tuần đó, và nhìn cái cơ hội đó nó quá ngắn thì bỏ rất là phí ha. Và giờ mọi người nhìn thấy nếu bây giờ cho quay lại 10 năm trước để mà mua bất động sản thì bao nhiêu người muốn mua, quá nhiều người muốn mua đúng không ạ? Bố mình mua những cái bất động sản mà nó tăng đến cả mấy trăm lần. Thế thì mình làm gì có tiền, cái lúc đấy còn đang đi học cấp 2, cấp 3 làm sao có tiền để mua, đúng không? Thế thì chúng ta, nếu bây giờ chúng ta bỏ lỡ cơ hội này thì không biết là khoảng 5 năm nữa, 7 năm nữa, khi mà nhìn lại những cái giá Bitcoin nó khoảng vài triệu đô hay là mấy trăm nghìn đô, nó tụt ở chết rồi. Bitcoin vừa mới rơi vào mùa đông crypto và bây giờ hiện tại nó đang ở cái mức giá chỉ có 500.000 đô thôi. Đấy, kiểu thế, bởi vì nó vừa mới lên khoảng 2 triệu đô rồi nó tụt xuống, mọi người sẽ phải hối hận. Sau đó những con ví dụ Ethereum, hiện tại chúng ta đang ở trong mùa đông crypto và Ethereum chỉ còn giá khoảng 20.000 đô mà thôi. Đấy, kiểu như vậy. Thì 5 năm sau, 10 năm sau mọi người sẽ rất là bất ngờ với những cái giá như vậy. Mọi người ước rằng là 5 năm trước mình đã mua rồi. 5 năm trước mình đã mua, ước gì mình mua ở cái lúc mà đỉnh 69.000 và mình giữ lại ở đây. Đúng không? Trong khi là hiện tại chúng ta nhìn thấy là ôi trời chết rồi, mình mua tận 69.000, không biết bao nhiêu giờ mới về bờ để mình có thể thoát được hàng. Cũng là sai lầm đúng không ạ? Hay là những người mà mua 20.000 hay là những cái người mua 2019 là 14.000, ước gì mà đến 2014 mua 19 mua 14.000 đúng không ạ? Sau đó đến lúc mà 2020 nó tụt về đâu có 3.000, ước gì mà lên lại 14.000 để mình thoát hàng. Nó lên lại 14.000 thoát hàng mà phát, xong bây giờ ước gì mình giữ nguyên ở 14.000 đúng không? 14.000 bây giờ lên 60, 69.000 là bao nhiêu phần trăm rồi? Quá là tởm luôn. Đấy, bao nhiêu? 4 lần. Hay là 20.000 thôi thì cũng quá là tởm luôn rồi. 20.000 thì đã có lúc lên đến x3 gần x3 rồi, x2,5 rồi. Đấy, thì mọi người nhìn câu chuyện mà nó dài hơn đi, mọi người thấy rằng là chẳng có một cái nào là cái đỉnh, không có một cái mức giá nào là quá cao và không có mức giá nào quá thấp đối với một cái thị trường mà cùi bắp, không có mức giá nào quá cao đối với một cái thị trường mà tốt, một đồng coin tốt. Ok, có một cái nữa, mọi người nên tìm đọc cái cuốn mà nhà đầu tư thông minh của Graham, của ông Benjamin Graham, tức là cái người mà truyền cảm hứng hay là gần như là thầy của Warren Buffett. Cái ông này ông có một cuốn sách mà nó gọi là cuốn sách hay nhất mọi thời đại về đầu tư cổ phiếu, và mọi người mang ngay tất cả những cái kiến thức mà mọi người học được từ cuốn sách nhà đầu tư thông minh đấy, nó gọi là Intelligent Investor hay là cái gì đấy, tiếng Anh nó như vậy, nhớ là không nhầm như vậy, mình chỉ đọc tiếng Việt thôi. Đó, thì mọi người mang tất cả những cái kiến thức mà ông ta dạy về chứng khoán ấy, mọi người vứt vào trong cái thị trường crypto này, mọi người sẽ nhận được thành quả tốt đẹp ha, sẽ nhận được trái ngọt. Mọi người sẽ tìm những cái đồng coin mà nó dẫn dắt thị trường, những cái đồng coin mà trong tương lai nó sẽ là thế giới của con cháu chúng ta nó sẽ sử dụng. Đấy. Rồi, ok, video ngày hôm nay chúng ta sẽ nói chuyện đến đây thôi. Chúng ta sẽ nói chuyện trong những cái video tiếp theo ha. Hẹn gặp lại mọi người trong những cái video của 2 ngày tới. Bye bye.